Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chỉ còn vài ngày nữa là đến năm mới rồi các bạn ơi. Như thông lệ mỗi năm, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn món thịt kho tàu truyền thống đặc biệt ha. Đặc biệt ở chỗ, ngoài nét truyền thống sẽ có một chút biến tấu, giúp tăng thêm những ưu điểm của món thịt kho không thể thiếu vào mỗi dịp Tết này nha. Thịt sẽ được kho nguyên khối lớn, không chỉ giữ được tính thẩm mỹ khi bày mâm cỗ, mà khi hâm lại, thịt còn thấm sâu, mềm mà không bị quá rệu. Và còn vài điểm đặc biệt nữa mà mình sẽ trình bày chi tiết ngay sau đây. Nào, bây giờ chúng ta cùng vào bếp bắt đầu ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ cắt 2 củ hành tím ra, cho vô cối, cùng với 6 tép tỏi 20g, vài khúc đầu hành lá và 2 trái ớt sừng. Mình sẽ giã nhuyễn. Sau đó mình cho vô 1 muỗng canh nước, trộn đều lên. Và cho vô khăn sạch vắt lấy khoảng 3 muỗng canh nước hành tỏi nha các bạn. Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm, mình sẽ cho nước sôi vào, trộn cho nhanh ha. Khi thấy phần thịt săn lại thì mình trở qua mặt bên kia, trộn khoảng 2 phút nữa là được rồi. Sau đó mình gấp thịt ra và đem đi rửa lại cho sạch ha. Tiếp tục mình sẽ áp chảo phần thịt này. Chảo nóng thì mình cho thịt vào áp cho săn phần da. Khi thấy phần da hơi phồng lên, màu vàng nhẹ và săn lại là được rồi. Giống như món thịt kho Đông Pha mà mình đã từng chia sẻ với các bạn đó. Bây giờ mình sẽ cắt thịt ra thành miếng vuông nha. Với khối thịt này là 1,6 kg đó, mình sẽ cắt đôi và cắt lại thành 4 miếng vuông. Mỗi miếng là 400g đó các bạn. Trong những đám giỗ người ta thường kho cục thịt to như vậy đó, nhìn rất là ngon mắt luôn. Để khối thịt kho lâu không bị rã đó, mình sẽ dùng dây cô tông cột lại để định hình nha các bạn. Ngoài dây cô tông thì bạn có thể dùng dây chuối hay là dây lạt mỏng cũng được. Mình cột cũng đơn giản thôi, giống như cột nem vậy đó. Mình cột xong rồi nè, bây giờ mình cho vô thố để ướp. Với 1,6 kg thịt này, mình sẽ ướp vào nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường, 3 muỗng canh nước hành tỏi ớt. Mình dùng tay xoa đều miếng thịt để thịt thấm gia vị ha. Và mình ướp ít nhất là 1 giờ. Nếu mà có thời gian thì các bạn ướp từ 2 đến 4 tiếng cho thịt thấm ngon hơn nha. Bọc kín lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh. Trong thời gian ướp thì các bạn nhớ là trở đều thịt để thịt ngấm đều gia vị ha. Tiếp theo thì mình sẽ áp chảo phần thịt này. Cho thịt vào chảo, không cần cho dầu nha các bạn. Và mình cho hết lượng nước ướp thịt vào luôn. Rồi mình cứ xoay trở những miếng thịt này, trở đều 4 mặt cho đến khi nào thịt săn lại, gia vị từ từ rút hết. Lúc này thì mình tắt bếp và xếp thịt qua nồi để kho. Cho vào nồi 1,7 lít nước, 45g đường phèn. Các bạn có thể thay bằng 2,5 muỗng canh đường cát cũng được nha. Và thêm vào 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước màu đường. Nước phải ngập thịt nha các bạn. Lưu ý là nếu các bạn dùng nước dừa tươi
thì mình sẽ bớt lượng đường lại nha. Khi nước sôi thì mình hớt bọt, đậy hở nắp như thế này ha. Thường thì mình không đậy nắp khi kho thịt, nhưng hôm nay kho với khối thịt lớn á, nên mình đậy hở nắp nha các bạn. Khi đậy hở nắp như vậy thì nước kho sẽ không bị trào ra và cũng không bị đục. Rồi mình hạ lửa nhỏ và nấu thịt ha. Cứ mỗi 15 phút các bạn mở nắp trở thịt một lần để thịt mềm và không bị xích đáy nồi nha. Mình cứ nấu như vậy cho đến khi thịt mềm ha. Sau 1 giờ 40 phút thịt đã mềm rồi các bạn. Lúc này các bạn nêm nếm lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được. Vậy là thịt kho của mình đã hoàn thành rồi đó. Bây giờ mình sẽ múc thịt kho tàu ra và thưởng thức nhé các bạn. Những miếng thịt vuông vắn lên màu nâu đỏ rất đẹp mắt. Thịt bóng bẩy nhìn hấp dẫn ha các bạn. Nước kho thơm lừng và vị cũng vừa vặn lắm. Mình sẽ dùng kéo cắt một miếng thịt nè. Thịt mềm mại cắt rất là dễ dàng luôn. Khi cắn vào, cảm nhận đầu tiên là vị béo của thịt ba chỉ nè, hòa quyện cùng với vị mặn ngọt vừa phải từ gia vị. Nước kho thấm đều, không quá mặn cũng không quá ngọt, rất là hài hòa. Miếng thịt không bị rã, không bị tách rời phần mỡ và phần nạc, vẫn giữ được độ săn chắc cũng như mềm mại. Kho theo cách này thành phẩm rất đẹp mắt khi bày mâm cỗ. Khi hâm lại, thịt mềm hơn và không dễ bị rã như là kho cục thịt nhỏ. Đặc biệt phần da thịt kho rất là dẻo và ngon. Nước kho đậm đà, thơm mùi nước mắm đặc trưng, có vị ngọt thanh từ đường phèn, khiến món ăn càng thêm hấp dẫn. Chan vào cơm hay là chấm với các loại rau rất là bắt luôn các bạn. Chúc các bạn có được nồi thịt kho tàu thật ngon cho gia đình thưởng thức trong dịp Tết này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!